Xin chào các bạn yêu quý của kênh Gác Chuyện Nagi. Hôm nay, Nagi sẽ đưa các bạn vào một thế giới ngôn tình cổ đại đầy cảm xúc, nơi tình yêu nảy nở từ những hiểu lầm và hy sinh thầm lặng. Câu chuyện mang tên Tình yêu của Tam công chúa, một hành trình xuyên không của cô gái hiện đại Lạc Tuyết Nhi, tỉnh dậy trong thân xác Tam công chúa ác độc và cuộc gặp gỡ định mệnh với chàng thiếu sư lạnh lùng Mộ Dung Phong. Liệu cô ấy có thay đổi được số phận bi thảm hay sẽ rơi vào lưới tình không lối thoát? Các bạn hãy cùng Nagi khám phá những bí mật cung đình, những nụ hôn vụng trộm và nỗi ghen tị thầm kín trong tập 1 hôm nay. Đừng quên like, subscribe và bật chuông để không bỏ lỡ nhé. Bây giờ, chúng ta bắt đầu thôi. Chương 1: Bí mật của Tam công chúa. Lạc Tuyết Nhi, vị Tam công chúa nổi tiếng với tính cách thất thường, đã trải qua một sự thay đổi kỳ lạ sau một cơn bệnh nặng. Không ai biết rằng, linh hồn bên trong thân xác ấy giờ đây thuộc về một cô gái hiện đại, một bác sĩ y học cổ truyền từng say mê những cuốn sách ngôn tình. Cô ấy đã xuyên không vào chính cuốn truyện mình từng đọc, trở thành nhân vật phản diện với kết cục thảm hại, bị đẩy vào vực thẳm bởi chính người đàn ông mà nguyên chủ từng làm tổn thương. Lần đầu tiên Lạc Tuyết Nhi gặp Mộ Dung Phong, trái tim cô ấy không khỏi rung động. Anh ấy ngồi trên chiếc xe lăn, thân hình mảnh khảnh, làn da trắng xanh như tờ giấy mỏng, khoác một bộ áo bào đen huyền bí. Ánh mắt anh ấy nặng nề, toát lên vẻ cô đơn và hoang mang, nhưng mái tóc dài đen nhánh buông xõa trên vai lại che khuất một gương mặt đẹp đến mức khiến người ta phải kinh ngạc. Đôi mắt sâu thẳm như hồ nước mùa thu, hàng may kiếm sắc sảo và đôi môi mỏng mang vẻ kiêu ngạo lạnh lùng, tất cả tạo nên một vẻ đẹp khiến Lạc Tuyết Nhi phải dừng bước, lòng đầy hoang mang. Mộ Dung Phong nhận ra sự chú ý của cô ấy, khóe miệng khẽ cong lên một nụ cười châm biếm. Hôm nay Tam công chúa lại nghĩ ra trò mới để làm nhục thần sao? Giọng anh ấy lạnh lẽo, đầy vẻ chán ghét, như thể đã quen với những trò đùa ác ý từ vị công chúa này. Lạc Tuyết Nhi giật mình, mới nhớ ra thân phận hiện tại của mình. Cô ấy là Tam công chúa Lạc Tuyết Nhi, nhân vật phản diện trong cuốn truyện ngôn tình mà cô ấy từng đọc say mê. Còn Mộ Dung Phong chính là nam phụ bi kịch nhất, một thiếu sư tài hoa nhưng số phận đầy chông gai. Theo cốt truyện, nguyên chủ đã tỏ tình thất bại với anh ấy, rồi sai người làm gãy chân anh ấy, dùng dược mạnh để ép buộc và giam cầm anh ấy như một con chim hoàng yến bị thương. Nhưng giờ đây, mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Lạc Tuyết Nhi biết rõ, nếu không thay đổi, kết cục của nguyên chủ sẽ là bị chính Mộ Dung Phong trả thù, đẩy vào hoàn cảnh bi thảm, cuối cùng biến mất khỏi thế gian mà không một ai thương xót. Nghĩ đến đó, Lạc Tuyết Nhi nhíu mày. Cô ấy không muốn lặp lại sai lầm ấy. Với kiến thức y học từ kiếp trước, cô ấy quyết định cứu vãn tình hình. Mang thuốc mỡ đến đây, cô ấy ra lệnh cho cung nữ, rồi ngồi xổm xuống bên chân Mộ Dung Phong, nhẹ nhàng chạm vào vết thương. Anh ấy nhìn cô ấy một cách bình tĩnh, nhưng khi cô ấy xốc vạt áo bào lên, đôi mắt anh ấy lóe lên vẻ ghê tởm. Bây giờ thần đã thành tàn phế thế này, Tam công chúa vẫn còn hứng thú sao? Giọng anh ấy đầy mỉa mai, như thể đang chờ đợi một trò đùa mới. Lạc Tuyết Nhi không đáp, thay vào đó, cô ấy cẩn thận thoa thuốc mỡ lên vết thương trên đùi anh ấy, động tác nhẹ nhàng như đang vuốt ve một báu vật mong manh. Cô ấy không muốn lăng nhục anh ấy như trong sách, mà chỉ tập trung vào việc chữa trị. Mộ Dung Phong hơi kinh ngạc, biểu cảm trên mặt anh ấy thay đổi nhẹ. Tam công chúa đang làm gì vậy? Cô ấy chỉ vào chân anh ấy. Ta đã hỏi thái y, vết thương này không phải không chữa được. Hàng ngày thoa thuốc, châm cứu, massage, tắm dược liệu, chỉ cần 100 ngày là có thể lành hẳn. Giọng cô ấy bình tĩnh, đầy tự tin từ kinh nghiệm y học kiếp trước. Trong mắt Mộ Dung Phong lóe lên một tia vui mừng thoáng qua, nhưng nhanh chóng bị dập tắt bởi sự hoài nghi. Nhưng chân thần lành hay không lành thì thần vẫn chỉ là kẻ vô dụng. Có gì khác biệt? Anh ấy cười nhạo, ánh mắt đầy chua chát. Lạc Tuyết Nhi cúi đầu, giọng ôn nhu an ủi. Ngươi là thiếu niên tài hoa, tinh thông triều chính, tương lai sẽ là trụ cột của đất nước. Sao lại tự coi thường mình thế? Cô ấy không muốn anh ấy rơi vào tự ti như trong truyện, nơi vết thương khiến anh ấy hắc hóa, trở thành một vị vương tàn nhẫn. Mộ Dung Phong cười khẩy, liếc cô ấy một cái. Trong mắt anh ấy, hành động này chắc hẳn là trò đùa hoang đường từ kẻ từng hại anh ấy. Lạc Tuyết Nhi không biện minh, chỉ nhìn thẳng vào mắt anh ấy và hỏi, ngươi có thể nằm lên giường không? Khóe miệng anh ấy cong lên vẻ trào phúng, anh ấy điều khiển xe lăn đến bên giường, dùng tay chống đỡ cơ thể, di chuyển khó khăn lên giường. Tam công chúa muốn gì thì làm nhanh đi, thần hơi mệt. Lạc Tuyết Nhi hít sâu, ngồi bên mép giường. Gương mặt Mộ Dung Phong quả thật mê hoặc, ngũ quan tinh xảo như bức tranh, đôi mắt đen như mực. Dù trong hoàn cảnh này, anh ấy vẫn toát lên khí chất thanh cao, không vướng bụi trần, khiến người ta không khỏi say đắm. Cô ấy chậm rãi cởi áo bào ngoài của anh ấy, rồi kéo quần xuống để lộ vết thương. Mộ Dung Phong nhắm mắt, biểu cảm bình thản từ đầu đến cuối. Sẽ hơi đau, ngươi chịu đựng nhé, cô ấy nhắc nhở, rồi dùng kim bạc châm chính xác vào 3 huyệt vị trên chân anh ấy. Anh ấy lập tức mở mắt, vẻ mặt kinh ngạc. Ngươi đang làm gì? Châm cứu cho ngươi. Châm đúng huyệt, rồi massage, mỗi ngày 1 canh giờ là đủ. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười nhẹ. Vết thương này do ta gây ra, từ hôm nay ta sẽ tự tay chữa trị cho ngươi đến khi lành hẳn. Mộ Dung Phong siết chặt tay, cơ thể cứng đờ. Đây là trò mới của Tam công chúa sao? Anh ấy đột ngột nắm cánh tay cô ấy, nhìn chằm chằm. Trong quá khứ, anh ấy từng bị nguyên chủ làm tổn thương nặng nề, nhưng giờ đây, sự dịu dàng này khiến anh ấy hoang mang. Anh ấy không sợ khổ sở,
mà sợ những thủ đoạn mềm mại có thể làm lung lay lòng người. Lạc Tuyết Nhi không giải thích, chỉ tập trung vào vết thương. Là bác sĩ kiếp trước, cô ấy luôn tiếc nuối cho nhân vật Mộ Dung Phong trong chuyện, một thiếu niên tài ba, từng viết nên những áng văn chấn động, nhưng vì vết thương mà tự ti, từ chối tình cảm của nữ chính gốc, rồi hắc hóa thành kẻ tàn nhẫn. Bây giờ, cô ấy có cơ hội thay đổi. Sau buổi chữa trị, cô ấy ném quần áo lại cho anh ấy. Ta không còn hứng thú với ngươi nữa. Khi chân lành, hãy rời khỏi điện của ta. Cô ấy sắp xếp cho Mộ Dung Phong ở một điện riêng để dưỡng thương, nhưng cung đình không bao giờ giữ bí mật. Lời đồn nhanh chóng lan ra, Tam công chúa đã chán ghét thiếu sư xinh đẹp, anh ấy mất sủng ái. Lạc Tuyết Nhi nghe mà lòng bất an, quyết định đến thăm. Mùa đông gió lạnh thấu xương, nhưng trong điện của Mộ Dung Phong không đốt lò sưởi. Anh ấy mặc áo bào đen mỏng manh, tóc hơi rối, ngồi bên bàn gỗ, chăm chú đọc sách cổ. Khi ngẩng đầu nhìn cô ấy, vài lọn tóc rơi xuống gương mặt khiến tim Lạc Tuyết Nhi đập mạnh. Tại sao công chúa lại đến? Giọng anh ấy hơi khàn, như nghẹn ngào. Cô ấy bước lại gần, chạm vào mu bàn tay anh ấy, lạnh như băng. Sao không đốt lò sưởi? Anh ấy cười khẩy. Mất sủng ái của công chúa, thân chỉ là kẻ bị bỏ rơi trong mắt kẻ khác. Lạc Tuyết Nhi nhận ra nụ cười ấy mang chút tàn nhẫn, khiến cô ấy rùng mình. Cô ấy nhớ trong chuyện, Mộ Dung Phong sau này trở thành kẻ có thù tất báo, dẫm đạp mọi thứ để bảo vệ người mình yêu. Cô ấy nhíu mày, cúi người nhìn anh ấy. Vết thương của ngươi không chịu được lạnh. Những kẻ kia bất công, ngươi có quyền trừng phạt. Cần gì, cứ nói với ta. Mộ Dung Phong nhìn cô ấy, biểu cảm hoang mang. Tam công chúa, thần cần than củi và giấy bút. Những thị nữ bất công ấy, ngươi muốn xử lý thế nào? Anh ấy im lặng một lúc, giọng lạnh lẽo. Thì khiến chúng nửa tháng không có thịt ăn, không có than dùng. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười. Đây mới là Mộ Dung Phong cô ấy biết, kẻ tuân theo nguyên tắc lấy ơn báo ơn, lấy ác báo ác. Trong lòng anh ấy, cô ấy vẫn là kẻ ác độc, nhưng Vân Phi Yên, nữ chính gốc, mới là ánh sáng cứu rỗi. Đêm ấy, nằm trên giường, Lạc Tuyết Nhi suy tư. Thời gian 100 ngày sắp hết, vết thương của anh ấy hẳn đã khá hơn, nhưng sao anh ấy vẫn chưa đứng dậy? Cô ấy lo lắng, nhưng rồi nghe tiếng cửa mở nhẹ. Một bóng dáng bước vào, mùi thuốc mờ nhạt lan tỏa, là Mộ Dung Phong. Cô ấy giả vờ ngủ, cảm nhận anh ấy đứng bên giường, rồi ngồi xuống, thậm chí nằm lên. Tim cô ấy đập loạn, nhưng rồi anh ấy vươn tay, cởi dây áo cô ấy, da thịt lộ ra trong giá lạnh. Nhiệt độ cơ thể anh ấy phủ lên, khiến cô ấy nóng ran. Trong bóng tối, cô ấy mở mắt. Mộ Dung Phong, ngươi làm gì? Anh ấy ngẩng đầu, mắt sáng rực. Sao Tam công chúa không giả vờ ngủ tiếp? Cô ấy bực tức. Nửa đêm leo lên giường ta, ngươi biết đây là tội lớn không? Anh ấy cười khẽ. Tam công chúa, thần biến mất thì lợi gì cho ngài? Lạc Tuyết Nhi nhíu mày, nhưng bàn tay anh ấy đã luồn vào áo lót, như cố ý khơi gợi. Cô ấy nhận ra, anh ấy đang thử thách, không tin sự thay đổi của cô ấy là vô điều kiện. Trong cung, chỉ có dục vọng và giao dịch. Anh ấy không tin ai, trừ Vân Phi Yên ngây thơ. Cô ấy buồn bã, đẩy anh ấy ra. Nhưng câu chuyện chỉ mới bắt đầu, và trái tim cô ấy đã bắt đầu rung động vì chàng thiếu sư lạnh lùng ấy. Chương 2, gió đông lạnh lẽo. Gió đông thổi qua những bức tường cung điện cao vút, mang theo hơi lạnh thấm vào tận xương tủy. Lạc Tuyết Nhi khoác thêm lớp áo choàng lông trồn, bước chân nhẹ nhàng hướng về chắc điện nơi Mộ Dung Phong đang dưỡng thương. Lời đồn trong cung đã lan truyền như lửa cháy lan, rằng vị thiếu sư từng được sủng ái nay đã bị dùng bỏ, trở thành trò cười cho đám cung nhân hèn mọn. Cô ấy không khỏi lo lắng, không phải vì thanh danh của mình, mà vì sợ những lời xì xào ấy sẽ làm vết thương lòng của anh ấy thêm sâu. Khi đẩy cửa bước vào, cảnh tượng trước mắt khiến trái tim Lạc Tuyết Nhi thắt lại. Mộ Dung Phong ngồi bên bàn gỗ hồng mộc, thân hình mảnh khảnh trong bộ áo bào đen mỏng manh, mái tóc hơi rối bung xõa xuống vai. Anh ấy đang lật dở một cuốn kinh thư cổ xưa, ánh mắt tập trung đến mức quên cả giá lạnh bao quanh. Không có lò sưởi, không có than ấm, chỉ có tiếng gió rít ngoài cửa sổ như lời thì thầm oán trách. Tại sao lại không đốt lò? Lạc Tuyết Nhi bước lại gần, giọng nói mang theo chút trách móc nhẹ nhàng. Cô ấy duỗi tay chạm vào mu bàn tay anh ấy, lạnh buốt như tảng băng đông. Mộ Dung Phong ngẩng đầu, đôi mắt đen sâu thẳm lướt qua gương mặt cô ấy, rồi khẽ cong môi cười. Mất đi sự quan tâm của Tam công chúa, thần nay chỉ là kẻ thừa thãi. Đám cung nhân kia, ai thèm để ý đến một kẻ đã hết giá trị. Giọng anh ấy bình thản, nhưng ẩn sâu trong đó là một chút chua chát, như thể đã quen với sự bạc bẽo của thế gian. Lạc Tuyết Nhi nhận ra, nụ cười ấy không đơn thuần là trào phúng, mà còn mang theo chút sắc bén, như lưỡi dao ẩn trong tuyết. Cô ấy nhớ rõ, trong thế giới này, Mộ Dung Phong không phải kẻ yếu đuối cam chịu. Anh ấy là người có thù tất báo, luôn dùng cách của riêng mình để đáp trả sự bất công. Cô ấy cúi người, nhìn thẳng vào mắt anh ấy. Vết thương trên chân ngươi không chịu được lạnh. Những kẻ dám bất kính với ngươi có quyền trừng phạt. Cần gì, cứ nói với ta. Dù sao, ngươi từng là thiếu sư của ta, là khách quý trong điện này. Mộ Dung Phong im lặng một lúc, ánh mắt lóe lên vẻ hoang mang hiếm thấy. Tam công chúa, thần cần than củi và giấy bút tuyên thành để ghi chép. Giọng anh ấy trầm thấp, như đang thử thách sự chân thành của cô ấy.
Còn những thị nữ dám khinh thường ngươi thì sao? Ngươi muốn xử lý thế nào? Lạc Tuyết Nhi truy hỏi, muốn anh ấy tự tay lấy lại công bằng, để anh ấy không còn cảm giác mình là kẻ vô dụng. Anh ấy hơi nhướng mày, giọng lạnh lẽo hơn, thì khiến chúng nửa tháng không có thịt ăn, không có than dùng. Như vậy, chúng sẽ biết thế nào là giá lạnh. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười, gật đầu đồng ý. Đây chính là phong cách của Mộ Dung Phong, lấy ác báo ác, nhưng không bao giờ vượt quá giới hạn. Cô ấy ra lệnh cho cung nữ thực hiện ngay, và từ đó, không khí trong chắc điện dần ấm áp hơn. Mỗi ngày, cô ấy đều đến để châm cứu và massage cho anh ấy, động tác cẩn thận, nhẹ nhàng như đang chăm sóc một báu vật quý giá. Những buổi trị liệu ấy không chỉ chữa lành vết thương trên chân, mà còn dần kéo gần khoảng cách giữa hai người. Trong những giờ phút ấy, Lạc Tuyết Nhi thường quan sát anh ấy. Mộ Dung Phong nằm trên giường, đôi mắt khép hờ, nhưng cơ thể anh ấy luôn căng thẳng, như đang đề phòng một cú đánh bất ngờ. Cô ấy biết, sự dịu dàng của mình khiến anh ấy hoài nghi. Ngươi có cảm thấy khá hơn không? Cô ấy hỏi, tay nhẹ nhàng xoa bóp các huyệt vị. Anh ấy mở mắt, nhìn cô ấy với vẻ thăm dò. Tam công chúa làm thế này, rốt cuộc là vì gì? Thần không tin trên đời có lòng tốt vô cớ. Giọng anh ấy thấp thoáng sự mỉa mai, nhưng lần này không còn gay gắt như trước. Lạc Tuyết Nhi không trả lời ngay, chỉ tiếp tục công việc. Trong lòng cô ấy, đây là cách để chuộc lỗi cho nguyên chủ, và cũng là cách để cứu rỗi chính anh ấy khỏi vòng xoáy hắc hóa sau này. Nhưng dần dần, cô ấy nhận ra, những khoảnh khắc bên anh ấy khiến trái tim mình rung động. Vẻ đẹp thanh lãnh của anh ấy, khí chất cao ngạo không vướng bụi trần, khiến cô ấy không khỏi say mê. Tuy nhiên, cô ấy tự nhắc nhở bản thân, anh ấy thuộc về Vân Phi Yên, vị tứ công chúa ngây thơ, hồn nhiên, người sẽ cứu anh ấy khỏi vũng bùn theo cốt truyện gốc. Một đêm khuya, khi tuyết rơi dày đặc ngoài cửa sổ, Lạc Tuyết Nhi đang chìm trong giấc mộng mơ hồ thì nghe tiếng cửa mở nhẹ. Một bóng dáng quen thuộc bước vào, mang theo mùi dược liệu thoang thoảng. Cô ấy giả vờ ngủ, nhưng tim đập thình thịch khi cảm nhận anh ấy ngồi bên mép giường, rồi đột ngột nằm lên, cơ thể ấm áp phủ kín người cô ấy. "Phó, Mộ Dung Phong, ngươi làm gì vậy?" Cô ấy mở mắt, giọng run run trong bóng tối. Anh ấy ngẩng đầu, đôi mắt sáng rực như sao. "Tam công chúa, chân thần đã lành, ngài muốn thần làm gì để báo đáp?" Giọng anh ấy dịu dàng, nhưng bàn tay đã luồn vào vạt áo cô ấy, động tác chậm rãi, như đang dụ dỗ. Lạc Tuyết Nhi giật mình, nhận ra anh ấy đang thử thách. Anh ấy không tin sự thay đổi của cô ấy là thật lòng, mà nghĩ đây là một trò chơi mới, một giao dịch ẩn giấu dục vọng. "Ta không muốn gì cả. Nếu chân ngươi đã lành, mai hãy rời đi." Cô ấy đẩy anh ấy ra, giọng kiên định, nhưng trái tim đau nhói. Mộ Dung Phong nhíu mày, ánh mắt lóe lên vẻ không vui. "Tam công chúa thật sự chán ghét thần đến vậy sao?" Anh ấy đứng dậy, động tác hơi lảo đảo, như thể bị tổn thương. Sau khi anh ấy rời đi, Lạc Tuyết Nhi nằm đó, tham lam hít lấy hơi ấm còn sót lại trên giường. Cô ấy biết mình đang rơi vào lưới tình, nhưng phải buông tay. Anh ấy không thuộc về cô ấy, anh ấy cần một người như Vân Phi Yên, thiếu nữ trong sáng, dám yêu dám hận, không vướng bận mưu mô cung đình. Sáng hôm sau, Mộ Dung Phong rời khỏi điện của cô ấy, như một cơn gió thoảng qua. Lạc Tuyết Nhi nhìn theo bóng lưng anh ấy, lòng đầy man mác. Nhưng không lâu sau, Vân Phi Yên xuất hiện, sớm hơn dự đoán. Vị tứ công chúa này, với vẻ đẹp rạng rỡ không cần son phấn, đã bênh vực Mộ Dung Phong trước đám thái giám hèn mọn. Lạc Tuyết Nhi chứng kiến từ xa, đám cung nhân đang cười nhạo anh ấy, gọi anh ấy là kẻ dựa vào dung mạo để cầu vinh. Nhưng Vân Phi Yên xuất hiện như một cơn gió mạnh, roi ra quất xuống, giọng quát lớn, "Đám tiện nô các ngươi dám sỉ nhục thiếu sư tài hoa nhất thiên hạ. Hắn là trụ cột của triều đình, không phải thứ để các ngươi đùa giỡn." Ánh mắt Vân Phi Yên dừng lại trên Lạc Tuyết Nhi, đầy vẻ khinh thường. Còn kẻ ngồi trên cao, dựa quyền thế để ép buộc người khác, thật lòng gì chứ? Lời ấy như dao cắt vào tim Lạc Tuyết Nhi, nhưng cô ấy không phản bác, chỉ lặng lẽ rời đi. Không lâu sau, Mộ Dung Phong trở thành thiếu sư của Vân Phi Yên. Nghe nói, cô ấy đã ngày ngày bưng tổ yến đến cầu xin phụ hoàng. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười chua chát trong lòng. Dù cốt truyện có thay đổi, Vân Phi Yên vẫn là ánh sáng cứu rỗi anh ấy. Bây giờ, với đôi chân lành lặn, anh ấy có thể tự do theo đuổi hạnh phúc, không còn tự ti như trong sách. Nhưng rồi tin tức vết thương tái phát khiến Lạc Tuyết Nhi lo lắng. Cô ấy biết, có lẽ do anh ấy lao lực quá độ khi đưa Vân Phi Yên dạo chơi trong cung. Dù đã quyết định buông tay, nhưng lương tâm bác sĩ không cho phép cô ấy bỏ mặc. Trong đêm tối gió lạnh, cô ấy lại khoác áo choàng, cầm đèn lồng, lén lút đến điện của anh ấy. Mộ Dung Phong nằm trên giường, sắc mặt trắng bệch, mồ hôi lạnh lấm tấm trên trán. "Tam công chúa, sao ngài lại đến?" Anh ấy ngồi dậy, giọng khàn khàn, nhưng khóe miệng cong lên nụ cười dịu dàng. "Ta đến thay băng cho ngươi." Lạc Tuyết Nhi không giải thích nhiều, xốc quần áo anh ấy lên, kiểm tra vết thương sưng đỏ. Thái y đã dùng thuốc mạnh mà không sát trùng kỹ, khiến tình hình tệ hơn. Anh ấy nhìn cô ấy chăm chú. "Nửa đêm ngài đến đây, rốt cuộc vì sao?" "Ta đã nói, ta muốn chữa lành chân ngươi." Lạc Tuyết Nhi thở dài, lau sạch vết thương dưới ánh nến lập lòe. "Nghe nói ngươi ngày nào cũng đưa tứ công chúa dạo chơi, vết thương tái phát là do lao lực." Mộ Dung Phong cười nhẹ. "Tứ công chúa từ nhỏ lưu lạc dân gian, mới vào cung nên tò mò mọi thứ.
Lạc Tuyết Nhi gật đầu, nhưng lòng đầy buồn bã. Vì Vân Phi Yên, anh ấy sẵn sàng bất chấp sức khỏe. Cô ấy băng bó lại, dặn dò, nghỉ ngơi đi, đừng chiều theo ý nàng ấy nữa. Anh ấy im lặng, chỉ nhìn cô ấy bằng ánh mắt khó dò. Khi cô ấy rời đi, anh ấy hỏi, Tam công chúa còn đến nữa không? 3 ngày sau ta sẽ đến thay băng. Lạc Tuyết Nhi trả lời, nhưng trong lòng biết, có lẽ đây là lần cuối. Cứ cách 3 ngày, cô ấy lại lén đến, xuyên qua tuyết rơi. Nhưng một đêm, từ xa đã nghe tiếng cười như chuông bạc. Trong phòng, Vân Phi Yên đang ngồi bên anh ấy, hai bóng hình in lên cửa sổ trông thật đẹp đôi. Lạc Tuyết Nhi ẩn mình trong góc tối, nghe Mộ Dung Phong dịu dàng khuyên Vân Phi Yên về nghỉ. Khi cô ấy bước vào, anh ấy chỉ vào lò sưởi tay bên cạnh, sưởi ấm đi. Cô ấy ngồi xổm dưới chân anh ấy, thay băng mà không nói nhiều. Xong việc, cô ấy ngẩng đầu, Mộ Dung Phong, sau này ta sẽ không đến nữa. Anh ấy cúi người, ánh mắt bình tĩnh. Tam công chúa ghen tị với tứ công chúa sao? Lạc Tuyết Nhi cười khẽ, thừa nhận, đúng vậy, ta hâm mộ nàng ấy, trong sáng, dám yêu dám hận, không vướng mưu mô. Mộ Dung Phong đột ngột đặt tay lên gáy cô ấy, kéo gần, rồi hôn nhẹ. Nụ hôn mang theo mùi trà mát lạnh, khiến cô ấy chìm đắm. Nhưng khi tỉnh táo, cô ấy nhận ra anh ấy đang thử thách, dùng chính mình để dụ dỗ. Mộ Dung Phong, hãy yêu ai đó chỉ 7 phần thôi, đừng ngu ngốc hy sinh hết thảy. Cô ấy thì thầm, rồi rời đi, lòng đầy xót xa. Từ đó, cô ấy tránh mặt anh ấy, tập trung vào y thuật. Nhưng sâu thẳm, cô ấy biết tình cảm này đã khắc sâu và cốt truyện đang dần lệch hướng. Chương 3, bóng tối trong cung. Những ngày sau nụ hôn dưới ánh trăng ấy, Lạc Tuyết Nhi như bóng ma lảng tránh mọi thứ liên quan đến Mộ Dung Phong. Cô ấy chôn mình trong tàng thư các của Thái Y viện, ngày đêm nghiên cứu cổ phương dược liệu, bái một vị thái y lão luyện làm sư phụ. Cung đình vốn là nơi lời đồn lan nhanh như gió thoảng mây bay, chẳng mấy chốc đã có tiếng xì xào rằng Tam công chúa đã thay đổi. Từ một vị công chúa quen hưởng thụ phong hoa tuyết nguyệt nay lại đắm chìm vào y đạo, như thể đang che giấu một âm mưu lớn lao hơn. Lạc Tuyết Nhi không quan tâm đến những lời thì thầm ấy. Trong lòng cô ấy, việc học y không chỉ là cách để chuộc lỗi cho những sai lầm quá khứ, mà còn là lối thoát khỏi vòng xoáy tranh đoạt ngôi vị. Theo cốt truyện gốc mà cô ấy từng biết, Tam công chúa sẽ chết thảm dưới tay Mộ Dung Phong sau khi anh ấy phụ tá Vân Phi Yên lên ngôi nữ đế. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã lệch hướng, chân anh ấy lành lặn, anh ấy từ chối lời tỏ tình của Vân Phi Yên, và chính cô ấy, kẻ phản diện, lại trở thành người thầm lặng thay đổi dòng chảy số phận. Cô ấy tự hỏi, liệu sự hy sinh thầm lặng này có đáng giá? Hay cuối cùng, cô ấy chỉ là một quân cờ lạc lõng trong bàn cờ định mệnh? Trong khi đó, tin tức về Mộ Dung Phong lan truyền khắp triều đình. Từ vị thiếu sư của Vân Phi Yên, anh ấy nhanh chóng được thăng chức thành trung bình hầu, nhờ những kiến nghị sắc bén về việc giảm thuế má cho bá tánh sau nạn lũ lụt. Phụ hoàng tiếp thu ý kiến của anh ấy, khen ngợi anh ấy là thiếu niên kỳ tài trăm năm khó gặp. Lạc Tuyết Nhi nghe mà lòng vui mừng thay cho anh ấy, nhưng cũng xen lẫn nỗi buồn man mác. Anh ấy như dao long bay vút trên trời mây, không còn bị vây hãm trong ao tù. Còn cô ấy chỉ có thể đứng từ xa quan sát, như một khán giả bên lề sân khấu. Một buổi chiều thu se lạnh, Lạc Tuyết Nhi đang ngồi trong dược phòng, tay cầm cây bút lông ghi chép công thức thuốc bổ, thì cung nữ bước vào bẩm báo, Tam công chúa, Trung Bình hầu cầu kiến. Tim cô ấy thắt lại, nhưng giọng vẫn bình tĩnh, nói với hắn, ta đang bận nghiên cứu y thuật, không rảnh tiếp khách. Cung nữ lui ra, nhưng không lâu sau, tiếng bước chân quen thuộc vang lên ngoài cửa. Mộ Dung Phong đẩy cửa bước vào, bộ áo bào đen tung bay theo gió, gương mặt tuấn mỹ vẫn mang vẻ thanh lãnh quen thuộc. Tam công chúa tránh thần như tránh tà, rốt cuộc là vì sao? Giọng anh ấy trầm thấp, mang theo chút giận dữ bị kìm nén. Lạc Tuyết Nhi không ngẩng đầu, chỉ tiếp tục nghiền dược liệu. Trung Bình hầu nay đã là trụ cột triều đình, sao lại rảnh rỗi đến thăm một công chúa vô dụng như ta? Anh ấy bước lại gần, ánh mắt quét qua đống sách vở và bình dược trên bàn. Nghe nói Tam công chúa đang học y để tranh đoạt ngôi vị, sợ tứ công chúa cướp mất địa vị nên mới tỏ ra hiền lành, cứu tế bá tánh. Lời anh ấy đầy mỉa mai, như đang lột trần lớp mặt nạ của cô ấy. Lạc Tuyết Nhi cười khẩy, cuối cùng cũng ngẩng đầu nhìn anh ấy. Ngươi nghĩ ta là loại người ấy sao? Trong mắt ngươi, ta mãi mãi là Tam công chúa âm hiểm, phải không? Cô ấy đứng dậy, giọng run nhẹ vì xúc động. Ta học y vì muốn cứu người, không phải để mưu cầu quyền thế. Ngôi vị nữ đế, ta chưa bao giờ ham muốn. Mộ Dung Phong im lặng một lúc, đôi mắt sâu thẳm như muốn nhìn thấu tâm can cô ấy. Vậy tại sao lại tránh thần? Những ngày thần nằm trên giường bệnh, Tam công chúa dậy từ tờ mờ sáng để pha thuốc, chịu gió tuyết đến thay băng. Bây giờ lại nói không gặp nữa, đây là trò đùa gì? Lạc Tuyết Nhi quay mặt đi, che giấu nỗi đau trong lòng. Cô ấy nhớ rõ nụ hôn ấy, không phải tình yêu, mà là thử thách. Anh ấy dùng chính mình để dụ dỗ, kiểm tra xem cô ấy có dục vọng gì ẩn giấu. Nhưng cô ấy không muốn tham gia vào trò chơi ấy, không muốn trở thành chướng ngại giữa anh ấy và Vân Phi Yên. Ta đã bù đắp đủ cho những sai lầm trước đây. Ngươi nay có Vân Phi Yên bên cạnh, con đường quan trường rộng mở. Ta không cần thiết nữa. Anh ấy đột ngột nắm lấy cổ tay cô ấy, kéo cô ấy xoay lại. Tam công chúa ghen tị với tứ công chúa, hay đang sợ hãi điều gì? Giọng anh ấy dịu dàng hơn, nhưng ánh mắt vẫn đầy thăm dò.
Lạc Tuyết Nhi giằng tay ra, nhưng trái tim đã mềm nhũn. Cô ấy hâm mộ Vân Phi Yên, thiếu nữ trong sáng, lớn lên ngoài cung, không vướng bụi trần mưu lược. Còn cô ấy, dù ở kiếp trước hay kiếp này, đều là kẻ nhàm chán, bị ràng buộc bởi trách nhiệm và số phận. Ta không sợ, chỉ là nhận ra chúng ta không cùng đường. Ngươi thuộc về ánh trăng sáng, không phải bóng tối trong cung này. Mộ Dung Phong cười nhẹ, nhưng nụ cười ấy mang theo chút chua chát. Tam công chúa luôn khiến thần không nắm bắt được. Quái đản, kiêu căng chỉ là lớp vỏ ngoài. Anh ấy cúi người, bàn tay chạm nhẹ vào má cô ấy, rồi đột ngột hôn xuống. Nụ hôn sâu hơn lần trước, mang theo hơi thở ấm áp, cuốn lấy cô ấy như cơn sóng dữ. Lạc Tuyết Nhi chìm đắm trong khoảnh khắc ấy, nhưng lý trí kéo cô ấy tỉnh lại. Đây vẫn là thử thách, không phải tình yêu thật sự. Cô ấy đẩy anh ấy ra, thở dốc. Đủ rồi, Mộ Dung Phong, đừng dùng cách này để dụ dỗ ta nữa. Ta không phải kẻ ngốc. Anh ấy mím môi, quan sát phản ứng của cô ấy. Thần chỉ muốn biết Tam công chúa rốt cuộc muốn gì từ thần. Ta không muốn gì cả. Hãy đi đi và đừng quay lại. Lạc Tuyết Nhi quay lưng, nước mắt lăn dài trên má. Cô ấy biết nếu tiếp tục mình sẽ rơi sâu hơn vào lưới tình, nhưng cốt truyện gốc nhắc nhở anh ấy sẽ hy sinh tất cả vì Vân Phi Yên, thậm chí chấp nhận kết cục bi thảm. Cô ấy không muốn trở thành gánh nặng, không muốn thay đổi anh ấy thành kẻ khác. Sau cuộc gặp ấy, Mộ Dung Phong không đến nữa, nhưng lời đồn trong cung càng lúc càng dữ dội. Có kẻ nói Tam công chúa ghen ghét Tứ công chúa, đang ngấm ngầm chuẩn bị tranh đoạt ngôi vị. Ngay cả phụ hoàng cũng triệu cô ấy đến điện, thử thách con có ý kế thừa đại thống không. Lạc Tuyết Nhi quỳ xuống, dâng lên bình thuốc bổ tự tay chế. Nhi thần không ham quyền vị, Nhi thần chỉ muốn làm nữ y, cứu chữa bá tánh, kế thừa di nguyện của mẫu phi. Phụ hoàng nhìn cô ấy, ánh mắt đầy vui mừng xen lẫn nghi hoặc. Con rốt cuộc đã trưởng thành, nhưng lời đồn ngoài kia. Phụ hoàng, Nhi thần không quan tâm. Cuộc đời này, Nhi thần chỉ mong bình an, không tranh không đoạt. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười, nhưng trong lòng đầy lo lắng. Nếu cô ấy trở thành chướng ngại cho Vân Phi Yên, liệu Mộ Dung Phong có ra tay loại bỏ cô ấy như trong sách? Anh ấy là kẻ lụy tình, sẵn sàng nhuốm máu để bảo vệ người mình yêu. Mùa xuân lại đến, mang theo mưa phùn liên miên. Nhưng năm nay, mưa không phải là điềm lành, mà là tai ương. Lũ lụt tràn lan, thôn trang chìm trong nước, bá tánh lưu lạc khắp nơi. Kinh thành đầy nạn dân đói khổ, ăn xin la liệt, tiếng khóc than vang vọng ngày đêm. Hoàng hậu dẫn đầu quyên góp châu báu, dựng sạp cháo cứu tế, các quý nữ noi theo. Lạc Tuyết Nhi quyết định hành động. Cô ấy chuẩn bị dược liệu, cầu xin phụ hoàng cho phép ra ngoài cung cùng thái y viện chữa trị cho nạn dân. Nhi thần là nữ y, không thể ngồi yên nhìn bá tánh chịu khổ. Nhưng khi đến đại điện, Vân Phi Yên cũng đang quỳ đó, cầu xin phụ hoàng ban hôn với Mộ Dung Phong. Phụ hoàng cau mày, chuyện này để sau. Còn con, Tuyết Nhi, cũng vì hắn mà đến. Lạc Tuyết Nhi lắc đầu, Nhi thần đến vì bá tánh, nạn dân cần cứu chữa khẩn cấp. Nhi thần đề nghị di dân bị thương nặng về gần hoàng thành, lập trạm y tế tạm thời ở các hẻm phố, do thái y viện dẫn dắt. Phụ hoàng gật đầu tán thưởng, ý kiến hay, giống như kiến nghị di dân phân phát lương thực của Mộ Dung Phong. Rất tốt. Vân Phi Yên nhíu mày, nhìn cô ấy đầy giận dữ, ngươi biết ta đến cầu hôn nên cố tình quấy rối. Lạc Tuyết Nhi nhìn thẳng vào mắt nàng ấy, bây giờ bá tánh đang đói khổ, áo không che thân, ngày nào cũng có người biến mất vì bệnh tật. Tình yêu của ngươi quan trọng hơn sinh mạng họ sao? Vân Phi Yên nghẹn lời, mặt đỏ bừng. Lạc Tuyết Nhi sửa tóc mái cho nàng ấy, ngươi thông minh hơn ta, nên hiểu trách nhiệm của kẻ ở địa vị cao. Ta không cướp Mộ Dung Phong của ngươi, hắn là của ngươi. Khi rời đại điện, Lạc Tuyết Nhi nhìn thấy Mộ Dung Phong đứng ở hành lang, ánh mắt lạnh lẽo quét qua. Anh ấy bước lại gần, đã lâu không gặp, Tam công chúa càng lúc càng thú vị. Cô ấy run nhẹ, ánh mắt dừng trên đôi môi anh ấy, thật trùng hợp. Không trùng hợp, thần cố ý. Anh ấy chưa nói hết, Vân Phi Yên đã chạy đến, Phó thiếu sư, ngươi chờ ta. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười chua chát, chúc mừng ngươi, được như nguyện. Cô ấy rời đi, lòng đầy hỗn loạn. Cốt truyện đang thay đổi, nhưng tình cảm của cô ấy dành cho anh ấy ngày càng sâu đậm. Liệu có phải định mệnh đang đùa giỡn, hay đây là cơ hội để cô ấy viết lại kết thúc? Và đó là kết thúc của tập 1 tình yêu của Tam công chúa, với những hiểu lầm ngày càng sâu giữa Lạc Tuyết Nhi và Mộ Dung Phong. Liệu chàng có nhận ra tình cảm thật sự của nàng, hay thiên tai sắp tới sẽ đẩy họ xa nhau hơn? Các bạn đừng lo, tập 2 sẽ tiết lộ những bí mật lớn lao hơn, với lời thú nhận tình yêu và quyết định hy sinh đầy nước mắt. Hãy comment bên dưới xem các bạn đoán kết thúc thế nào nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi Gác Truyện Nagi, like và share nếu thấy hay, và hẹn gặp lại ở tập sau. Yêu các bạn nhiều.